Lăng đứng lặng trước cửa nhà lúc chẳng vang, tay chị dâu vừa rời khỏi vai mình. Chỉ một khắc nữa, khi anh trai bước vào, mọi thứ giữa hai người sẽ đổi khác mãi mãi. Chị dâu tưởng anh là chồng mình, chạy ra ôm lấy anh ngay trước cửa, trong ánh chẳng vang không đủ sáng để phân biệt hai gương mặt giống nhau như đúc. Lăng chưa kịp lên tiếng, Tân, người anh song sinh duy nhất của anh, đã bước tới và nhìn thấy tất cả. Không ai nói gì tới đó, nhưng từ hôm sau, Lăng phải chọn ở lại và nói ra sự thật, hay lặng lẽ rời đi trước khi trời sáng, không một lời tự biệt. Tân và Lăng là anh em song sinh, giống nhau đến mức người trong nhà đôi khi cũng nhầm. Cùng dáng đi, cùng giọng nói, cùng cách cưới nghiêng đầu sang một bên. Cha họ, một người tên Cao, được vua Hùng ban họ vì vóc dáng cao lớn hơn người thường. Mắt khi hai anh em còn nhỏ, để hộ nương tựa vào nhau, như thế chỉ có một người chưa làm hại nữa. Từ nhỏ hệ Tân bị phạt, Lăng cũng nhận phản phất để anh Độ phải chịu một mình. Hệ Lăng ốm, Tân thức suốt đêm cảnh bên giường. Họ được gửi đến sống và học với một thầy dạy học tên Lưu, ăn chung mâm, ngủ chung giường, chưa từng phải một mình xoay sở việc gì trong đời. Không phải vì không đủ sức mà vì chưa bao giờ cần đến. Con gái thấy Lưu đến tuổi lấy chồng, để ý hai anh em nhưng không tài nào phân biệt được ai là anh, ai là em. Theo lẽ người anh phải cưới vợ trước, nên nàng nghĩ ra một cách. Một buổi tối, nàng dọn đúng một bát cơm, một đôi đũa đặt xuống mâm trước mặt cả hai, rồi đứng nép sau vách, nín thở nhìn qua khe hở. Nếu là hai người xa lạ, hắn sẽ có tranh giành hoặc ít nhất một chút ngập ngừng. Nhưng Lăng cầm đũa lên, gặp phần cơm ngon nhất đưa cho Tân trước, tự mình ăn phần còn lại sau như một phản xạ không cần nghĩ. Điều một người em vẫn làm cho anh trai mình hàng trăm lần trước đó không phải để chứng minh điều gì, chỉ một cử chỉ nhờ ấy thôi, nhưng đủ để nàng nhận ra ai là anh. Nàng chọn cười Tân. Từ ngày có vợ, Tân không còn quần quýt với em trai như trước. Không phải vì cố tình xa cách, chỉ là giờ đã có thêm một người để về nhà cùng, để lo lắng cùng, để kể chuyện trong ngày, và phần thời gian dành cho Lăng tự nhiên ít lại, theo cách mà có lẽ chính Tân cũng chưa từng để ý mình đang làm. Lăng để ý, trước đây tối nào hai anh em cũng ngồi lại bên bếp lửa sau bữa cơm, kể lại chuyện trong ngày cho đến khi buồn ngủ mới thôi. Bây giờ Tân ngồi lại với vợ, còn Lăng ra hiên một mình, nhìn ánh lửa qua khe cửa. Anh vẫn ăn chung mâm, vẫn ngủ trong nhà đó, vẫn được gọi là em trai của chủ nhà mỗi khi có khách đến. Nhưng anh là người duy nhất trong ba người không có ai đợi mình về mọi tối, không có ai để kể lại một ngày dài đã trôi qua như thế nào. Buổi chiều hôm xảy ra chuyện, Lang từ ngoài ruộng về trước, quần áo còn lầm bùn, tay còn mùi rơm ra. Trời đã ngả sang màu xám trỏ, thử ánh sáng không còn đủ để nhìn rõ một gương mặt cách vài bước chân. Người vợ đang đứng dọn dẹp trong sân, nghe tiếng bước chân quen thuộc ngoài ngõ, không kịp nhìn kỹ đã chạy ra, vòng tay ôm lấy anh từ phía sau. Đúng như nàng vẫn làm với chồng mỗi khi anh đi làm về muộn, một thói quen nhỏ giữa hai vợ chồng mà nàng chưa từng nghĩ có thể trao nhầm người. Lặng khủng lại, còn chưa kịp mở miệng để nói cho nàng biết mình không phải Tân, thì đã nghe thấy tiếng bước chân khác vọng vào từ đầu ngõ. Tân cũng vừa về tới, đứng sưng ngay đó, nhìn thấy tất cả rõ như giữa ban ngày. Không ai kịp giải thích gì. Người vợ buông tay ra ngay khi nhận ra sai lầm của mình, mặt đỏ bừng, lùi lại một bước. Tân không nói một lời nào, chỉ nhìn em trai một lúc lâu hơn bình thường, rồi quay người bước vào nhà trước, để lại Lang đứng đó giữa sân, không biết nên theo vào hay đứng nguyên tại chỗ. Đêm đó cả ba người vẫn ngồi ăn cơm chung một mâm như mọi khi, nhưng không ai nhắc lại chuyện vừa xảy ra, không ai hỏi, không ai xin lỗi. Như thể cứ giữ im lặng đủ lâu thì buổi chiều đó sẽ tự nhiên biến mất khỏi trí nhớ của cả ba. Đó chính là điều Lang không lường trước. Sự im lặng không xóa được gì, nó chỉ khiến mọi thứ nằm im cho ngày lớn lên. Những ngày sau, Tân vẫn ăn chung mâm, vẫn hối hận em trai chuyển động áng, vẫn gọi Lang dậy mỗi sáng như thường lệ, nhưng có một điều nhỏ đã đổi khác mà chị người trong cuộc mới nhận ra. Anh không còn nhìn thẳng vào mặt Lang khi nói chuyện, không còn ngồi nán lại sau bữa cơm để trò chuyện thêm như hai anh em vẫn làm từ thuở nhỏ, không còn hỏi Lang có cần gì không mỗi khi ra trổ. Lang nhận ra khoảng cách đó rõ hơn bất kỳ ai trong nhà. Không phải vì anh nhạy cảm quá mức, mà vì suốt hơn 20 năm, người duy nhất từng nhìn thẳng vào mắt anh mỗi ngày, không một lần né tránh, chính là Tân. Câu chuyện trầu cầu vẫn được kể lại như vậy trong sách vở suốt hàng trăm năm. Chuyện hai anh em, một người vợ, ba thử hóa thành cây cầu, dây trầu, tảng đá vôi, tất cả vì tình nghĩa không phải. Kể theo cách đó, phần quan trọng nhất luôn là đoạn kết. Vua Hùng nếm thử vi cây nồng, thấy nước cột đỏ như máu, rồi truyền cho dân dùng chậu cầu trong lễ cưới. Nhưng cách kể đó bỏ qua một chi tiết không hề nhỏ, trong ba người phải chết để tạo ra phong tục ấy. Lang, người duy nhất không có lợi trong chuyện xảy ra tối hôm đó, người còn chưa kịp mở miệng nói một lời nào, lại là người chết đầu tiên, một mình, không một ai biết lý do. Sáng hôm sau, trước khi trời kịp sáng hẳn, Lang rời khỏi nhà. Anh không đánh thức ai, không để lại một lời nhằn, không mang theo gì ngoài quần áo đang mặc trên người. Đêm trước đó anh đã nằm thao thực cân nhắc cả hai đường. Nếu ở lại và kể rõ mọi chuyện, rằng chị dâu chỉ nhằm trong bóng tối, rằng anh không hề có ý gì,
Anh sẽ phải nhắc đi nhắc lại đúng cái khoảnh khắc đã khiến anh trai mình nhìn anh bằng ánh mắt khác, và nhắc lại nó không đảm bảo được tin, chỉ khiến câu chuyện tồn tại thêm một lần nữa trong đầu cả ba người. Nếu không được tin, anh sẽ mất luôn phần tin tưởng còn sót lại giữa hai anh em, và mỗi bữa cơm sau này sẽ mang theo cái bóng của một lối cãi chưa từng được giải quyết. Còn nếu đi, anh mất tất cả ngay lập tức. Người anh song sinh duy nhất, ngôi nhà duy nhất anh từng biết, cả thầy Lưu, người đã nuôi anh như con. Nhưng ít nhất anh không phải đứng trong ngôi nhà đó mỗi ngày và nhìn thấy sự nghi ngờ trong mắt người anh trai mình. Cả hai đường đều mất một thứ không thể lấy lại. Anh chọn rời đi, lăng đi về phía rừng không có đích đến rõ ràng, chỉ biết mình không thể quay lại con đường vừa đi qua. Nhiều ngày liền, anh men theo những lối mòn không quen, ngủ dưới gốc cây khi trời tối, ăn quả dại hoặc bất cứ thứ gì kiếm được dọc đường, chân sưng lên vì đi bộ liên tục không nghỉ. Đến một con suối lớn, nước chảy xiết không thể lội qua, anh dừng lại ngồi xuống bộ đá lần đầu tiên để cơ thể được nghỉ kể từ ngày rời nhà. Trời trở lạnh khi đêm xuống, sương xuống mỗi lúc một dày, thấm qua lớp áo mỏng len vào da thịt. Tiếng nước chảy xiết ngoài kia là âm thanh duy nhất còn lại quanh anh, không tiếng người, không tiếng bếp lửa, không ai gọi tên anh về ăn cơm như mời tới trước đây. Lăng ngồi đó không còn đủ sức để đi tiếp, cũng không còn nơi nào để quay về, hai tay ôm lấy đầu gối, cho một điều gì đó thay đổi mà không đến. Sáng hôm sau, người qua đường tìm thấy anh vẫn ngồi nguyên ở tư thế đó, bất động, thân thể đã lạnh cứng và hóa thành một tảng đá vôi trắng bên bờ suối. Nhưng lựa chọn của Lang không dừng lại ở tảng đá bên bờ suối đó. Tân không biết em trai đã đi đâu, chỉ biết một sáng thức dậy, chỗ nằm quen thuộc bên cạnh mình đã trông, chăn gối vẫn còn xếp gọn như chưa từng có ai rời đi vội vã. Anh hỏi khắp nhà, khắp làng, rồi đi tìm dọc những con đường quanh vùng, hỏi thăm bất kỳ ai từng gặp một người đàn ông có gương mặt giống hệt mình. Nhiều ngày trôi qua không một tin tức, cho đến khi anh đến được con suối đó và nhìn thấy tảng đá vôi mới hình thành bên bờ, còn ướt sương chưa kịp phủ rêu. Không ai nói cho anh biết đó là em trai mình. Không có gì trong hình dáng một tảng đá gợi ý điều đó, nhưng có một điều gì đó khiến Tân không thể rời đi. Anh ngồi lại bên tảng đá suốt cả ngày, gọi tên em trai cho một câu trả lời không bao giờ đến. Anh không hề biết lý do Lăng bỏ đi, không ai kể lại cho anh nghe về buổi chiều nhá nhẻm đó theo đúng những gì Lăng đã nghĩ, đã cảm thấy, đã cân nhắc trong đêm cuối cùng ở nhà. Nhưng anh vẫn ngồi đó, bổ ăn bổ ngủ, 3 ngày liền không rời khỏi bồ suối, cho đến khi kiệt sức mà chết ngay bên tảng đá, thân thể mọc thẳng lên thành một cây thân cao thẳng tắp. Sau này người ta gọi là cây cầu. Cái giá của lựa chọn đó chưa dừng lại ở một mình Tân. Người vợ ở nhà, chờ mãi không thấy chồng trở về, cũng lên đường tìm kiếm, đi theo đúng con đường Tân đã đi trước đó, hỏi những người Tân từng hỏi, dừng chân ở những nơi Tân từng dừng. Đến bên con suối, nàng thấy tảng đá và cái cây mọc lên sát cạnh nhau, một gốc một rễ như thể chưa từng tách rời. Và chỉ cần nhìn vậy thôi, nàng đã hiểu ra toàn bộ chuyện gì đã xảy ra, không cần ai giải thích thêm một lời. Nàng ôm lấy thân cây mà khóc, không rời đi dù trời tối hay sáng, cho đến khi kiệt sức, nàng chết ngay tại đó, thân thể quấn quanh gốc cây thành một dây leo mềm có lá thơm, sau này người ta gọi là dây chầu không. Nhiều mùa sau, một năm hạn hán khiến cây cối quanh vùng héo úa gần hết, đặt nứt nẻ, sông suối cằn dần, dân trong vùng phải đi xa hàng nửa ngày đường mới tìm được nước. Riêng khoảnh đất bên bờ suối đó vẫn xanh tốt lạ thường, như thể hạn hán chưa từng chạm tới. Tảng đá vẫn còn nguyên, cây cầu vẫn đứng thẳng vươn lên trời, dây chầu vẫn quấn quanh gốc, không một chiếc lá nào héo úa như những cây khác trong vùng. Vua Hùng đi tuần qua, để ý thấy sự khác thường đó giữa cả một vùng đất khô cằn, dừng lại hỏi người dân quanh vùng và được kể lại toàn bộ câu chuyện, từ buổi chiều nhá nhẹm năm nào đến cái chết lần lượt của 3 người, không sót một chi tiết. Vừa đứng lặng trước tảng đá và hai loài cây một lúc lâu, rồi sai người hái lá trầu, quả cầu, cùng đúc một mẫu đá vôi ngay tại chỗ, nhai thử cả 3 thứ cùng lúc. Vị cay nồng lận trên đầu lưỡi, ngọt hầu, thơm thế, và khi nhỏ bã ra đất, nước cốt đỏ thấm như máu. Vua Hùng không cần ai giải thích thêm để hiểu vì sao Lăng là người phải chết trước trong 3 người, không phải vì anh có lợi, mà chính vì anh không có lời. Anh không có gì để mặc cả, không có lý do gì để ở lại tranh cãi phần đúng của mình, chỉ có một điều duy nhất để giữ, không biến buổi chiều nhá nhẽm đó thành một lời buộc tội nhắm vào người chị dâu chưa từng cố ý làm gì sai. Rồi đi trong im lặng là cái giá anh tròn trả, để không ai trong hai người kia phải mang tiếng vì một cái ôm nhăm không thể xóa đi bằng lời nói. Từ đó vua Hùng truyền cho dân chúng dùng trầu, cầu và vôi trong mồi lễ cưới hỏi, giữ lại đúng 3 thứ đã mọc lên từ nơi 3 người bọn họ nằm xuống. Một cái ôm nhằm trong bóng chẳng vang, một người anh không nói ra sự nghi ngờ của mình, một người em chọn rời đi thay vì buộc anh trai phải nghe một lời thanh minh có thể chẳng bao giờ được tin, một người vợ đi tìm đến cùng những gì mình đã gây ra. 3 cái chết, 3 lần hóa thân, một phong tục còn giữ đến tận bây giờ. Đến tận hôm nay, mỗi khi hai gia đình gặp nhau để bàn chuyện cưới hỏi, mâm chầu cậu vẫn là thứ được mang ra đầu tiên, đúng như câu người Việt vẫn nói, miệng chầu là đầu câu chuyện. Nhưng câu chuyện thật sự mở đầu bằng miệng chầu ấy không phải cuộc hôn nhân nào sắp diễn ra.
mà là một buổi chiều nhá nhẹm hàng nghìn năm trước, khi một người em trai nhìn thấy anh trai mình bước qua ngõ và chọn rời đi trước khi anh phải nói ra một lời giải thích không chắc gì được tin. Cảm ơn bạn đã xem. Miệng trầu tiếp theo bản ăn bạn sẽ nghĩ đến ai?